Chúc mừng năm mới. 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 Chúc mừng năm mới các bạn. Chúc mừng năm mới các bạn nha. Chúc mừng năm mới tất cả các bạn nhỏ. Năm qua là một năm đầy biến động của bọn nhỏ khi mà các con không thể đi học trực tiếp tại bụi được. Bọn nhỏ không thể hoạt động được vào thời điểm đó và các thầy cô thực sự rất là lo lắng khi mà các bạn không thể đi học được. Phần lớn thời gian trong năm chúng ta đều phải học và gặp gỡ nhau qua hình thức online. Tuy nhiên, trong suốt năm vừa rồi, bụi nhỏ vẫn chào đón hơn 15.000 học viên từ các lớp học online và trực tuyến. Và rất là hay nữa đó là còn có một số bạn còn đang đi học và sống ở các quốc gia khác, ví dụ như là Mỹ, Canada. Và đó là một cái niềm tự hào khi mà cảm thấy là online của Mỹ thuật bụi đã đi xa đến như vậy. Xin thay mặt ban lãnh đạo của Mỹ thuật bụi xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới tất cả các bạn học viên bụi nhỏ và quý phụ huynh. Cảm ơn tất cả những sự cố gắng chăm chỉ học tập của các bạn nhỏ trong suốt một năm qua, cùng với đó là những tình cảm chân quý và sự ủng hộ quý giá mà các anh chị phụ huynh đã dành cho bụi nhỏ. Chúc các bạn được nhiều sức khỏe và hạnh phúc bên gia đình các bạn nhé. Chúc tất cả các bạn nhỏ sẽ thật vui vẻ, hạnh phúc. Chúc các con là thật là khỏe mạnh, luôn luôn học giỏi và nghe lời cha mẹ nha. Xin chúc các bạn có một năm mới đạt được thật là nhiều điểm cao ở trên lớp học này. Mới các cô chúc các bạn thật là mong ăn sống lớn, luôn mạnh khỏe và luôn hạnh phúc nhé. Ngoài ra các cô cũng chúc các bạn là sẽ luôn luôn yêu thích bộ môn vẽ này và biến nó trở thành một cái sở thích đầy sắc màu của mình nha. Cô chúc các bạn một năm có nhiều trải nghiệm thật thú vị, học hỏi được nhiều điều hay. Chúc tất cả các bạn nhỏ có thật nhiều sức khỏe, luôn chăm ngoan, học giỏi và vẽ ngày càng thật đẹp nhé. Cô chúc tất cả các con luôn vui vẻ, học tập thật tốt, ngoan ngoãn nghe lời cha mẹ, có một cái sức khỏe thật là tốt, đạt thật là nhiều điểm tốt ở trường. Thì thầy sẽ chúc cho các con là có nhiều sức khỏe này, có một năm thật là vui vẻ này. Cô chúc cho các con và gia đình luôn dồi dào sức khỏe này, nhiều điều bình an và may mắn đến với trong cuộc sống. Cô chúc các bạn sẽ chăm ngoan học giỏi nghe lời ba mẹ. Cô xin chúc các bạn luôn mạnh khỏe, bình an trong mùa dịch. Cô chúc các con có một năm mới thật là vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình của mình nhé. Cô chúc các bạn một năm mới thật là nhiều sức khỏe, thật là nhiều niềm vui, luôn giữ được niềm yêu thích với hội họa. Cô chúc các bạn học giỏi nè, đạt được nhiều thành tích tốt trong học tập nè, vẽ thiệt là nhiều bức tranh thật là xinh xắn trong năm mới nha. Chúc cho tất cả các bạn có thật là nhiều niềm vui cũng như là hạnh phúc, sức khỏe dồi dào. Chúc các bạn có một năm mới thật là vui vẻ và càng ngày sẽ đẹp hơn nha. Có một năm mới thật là an khang thịnh vượng. Cô xin chúc các bạn một năm mới luôn mạnh khỏe này, luôn đáng yêu này. Thầy xin chúc tất cả các bạn cùng với gia đình này một năm mới vui vẻ này, nhiều sức khỏe này, an khang thịnh vượng này, cũng như là gặp hái được nhiều thành công hơn trong cuộc sống nhé. Cô mong là các bạn sẽ có một năm mới thật là vui vẻ. Cô Hiền xin chúc ba mẹ và các bạn nhỏ có thật là nhiều sức khỏe để vững tâm vượt qua đại dịch. Cô xin chúc cho các bạn và gia đình của mình thật là nhiều niềm vui, thật là nhiều sức khỏe. Cô chúc các bạn dồi dào sức khỏe nè, thật nhiều may mắn. Cô xin chúc tất cả các con cũng như gia đình của các con thật là nhiều sức khỏe. Là năm mới thì các bạn sẽ có thật là nhiều điều may mắn. Chúc cho tụi con luôn yêu thích bộ môn vẽ tranh để có thể vẽ nên nhiều hơn nữa những ước mơ cũng như là những hy vọng của mình nha. Chúc tất cả các bạn nhỏ năm mới học thật là giỏi, thật là nhiều sức khỏe và tiếp tục đồng hành gắn bó với bụi thật là lâu nữa nhé. Chúc các bạn ngày càng xinh xắn nè, học giỏi hơn nè. Chúc các bạn năm mới mình sẽ có một khoảng thời gian nghỉ ngơi thật là thư giãn này, nhẹ nhàng, thoải mái này. Cô chúc cho tất cả các bạn và gia đình của mình một năm mới thuận lợi này, bình an, mạnh khỏe. Cô Hồng chúc các bạn bụi nhỏ có một năm mới thật là nhiều niềm vui và ngày càng dễ đẹp hơn nhé. Tôi xin được chúc tất cả các học viên và các anh chị phụ huynh cùng với đó là các thầy cô bộ nhỏ một năm mới thật mạnh khỏe, bình an và còn thêm thật nhiều thành công mới. Xin chúc tất cả các bạn này đang theo học tại Mỹ thuật bụi cùng với gia đình sẽ có một năm mới thật là nhiều sức khỏe này, nhiều niềm vui và may mắn vào năm tiếp theo nha. Cô xin chúc tất cả các bạn nhỏ cùng gia đình luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc. Mới tất cả các con luôn mạnh khỏe, vui vẻ, học thật tốt nè. Cô chúc các bạn học thật giỏi và cũng thật sáng tạo để vẽ được thêm thật là nhiều tranh đẹp nhé. Hy vọng là ở năm 2022 này sẽ tốt hơn và cô trò mình sẽ được gặp lại nhau một cách thường xuyên hơn nha các bạn. Mong là năm mới này thì cô trò mình cũng sẽ cùng nhau cố gắng để vẽ được nhiều tác phẩm hay hơn, đẹp hơn.